Đường này là đường Hùng Vương. Trước mặt màn hình là trước đó là cung thiếu nhi đã được tập đoàn Vingroup của Phạm Nhật Vượng đấu thầu, đang xây những căn hộ cao cấp cho thuê hoặc bán nha anh chị. Nha Pha Sài Gòn, Tâm Đức, rồi Eximbank, ngân hàng Eximbank, Vietcombank, ngân hàng quốc tế, VB, tiệm vàng Ngọc Thẩm nè anh chị. Mời các bạn cùng khám phá cung thiếu nhi cũ ngày xưa hiện nay đã phát triển như thế nào, và cái đường Nguyễn Đình Chiểu ngày xưa của thời của Pháp bây giờ nó sẽ sao, cũng như quảng trường thành phố Mỹ Tho. Tiệm vàng Ngọc Thẩm 4-5 căn nữa anh chị. Đây là cung thiếu nhi ngày xưa, cung thiếu nhi hiện giờ đã dời vào quảng trường trung tâm đó anh chị. Đây là những căn nhà cao cấp, quán xá rất là nhiều. Nhà nước có chủ trương mở những trung tâm cung thiếu nhi ra quảng trường, đó cũng cách để mở rộng không gian đô thị nha anh chị. Đây là đường Lê Đại Hành. Đại Hành, người nào học trường Nguyễn Chiểu ngày xưa là nhớ khu vực này ngày xưa cho thuê sách rồi đọc truyện rồi rất là nhiều. Hiện nay buôn bán đồ ăn uống. Nhà góc này ngày xưa là ai học Nguyễn Chiểu thì nhớ là buôn bán trái cây ha, trái cây rồi sao. Rồi trước cửa cái màn hình chị là từ Nguyễn Đình Chiểu ha. Trường Nguyễn Chiểu đây là trường mặt chính là nằm ở đường Hùng Vương, mặt ăn sau nằm ở đường Lê Lợi anh chị. Đường Lê Lợi, đường Ngô Quyền cũng có cổng phụ. Trường Nguyễn Đình Chiểu. Rất nhiều anh chị em ở Mỹ Tho, Tiền Giang học từ trường Nguyễn Chiểu ra. Trung tâm giáo dục thường xuyên tỉnh Tiền Giang ngày xưa bây giờ là tỉnh Đồng Tháp. Nhiều chương trình đào tạo từ xa học ở đó nha anh chị. Đây dòng soi giữa đường Hùng Vương và đường Nguyễn Trãi. Đây nhà thờ lâu đời của thành phố Mỹ Tho nha anh chị. Này là tòa giám mục của giáo phận Mỹ Tho. Rất rộng. Đường Hùng Vương này được nối dài sau này hả anh chị? Trước đó là không có cầu Hùng Vương trước mặt anh chị. Sau này xong mới bắt cái cầu ha, chứ trước đó là muốn đi qua bên đình bên kia là phải đi bằng cái đò nhỏ do người dân đi qua. Hiện nay nhà nước đã mở rộng đường Hùng Vương, mở rộng thành phố không gian đô thị thành ra bắt cầu rồi, đò đã được dẹp rồi.
Rồi bên kia trước mặt mình là phở Đông Hải lâu đời nha anh chị, khoảng 40.000 tô, ăn rất là ngon. Đó. Anh chị em nào có về thành phố Mỹ Tho thì ghé quán đó ăn rất là ok, chất lượng. Rồi xong này nó liền từ đập Bảo Định đi qua vượt qua là Hồng của thành phố Mỹ Tho ha. Hai bên bờ kè này đã được làm nhà nước làm đường rất đẹp. Trung tâm hành chánh công thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, tỉnh Đồng Tháp hiện giờ nó nằm bên đây ha anh chị, nằm bên đường Hùng Vương mới này. Hai bên đường trồng cây bằng lăng, giờ chưa có bông nữa, có bông rất là đẹp. Mùa này không phải là mùa bông của cây bằng lăng. Bên đây là thuộc Đạo Thạnh anh chị, vậy là phường Đạo Thạnh thành phố Mỹ Tho, phường Đạo Thạnh tỉnh Đồng Tháp. Xong đây xung quanh đây quán cà phê, cửa hàng ăn uống đâu mà mọc lên rất nhiều nha anh chị. Vậy đặc biệt là anh chị em ở xa nào đi tới Mỹ Tho ghé qua quán phở Đông Hải nha anh chị. Ở quán đó rất là lâu đời mà rất là ngon nha. Đường Hùng Vương này là đường chính của thành phố Mỹ Tho xưa nha anh chị. Rất là rộng so với những con đường khác. Bên đây trung tâm hành chánh công của tỉnh Đồng Tháp cũng đặt nơi đây, thành ra xung quanh bán cà phê ăn uống rất là đông anh chị, du lịch rồi đậu không. Đó, này kiểm toán nhà nước đặt đây. Cái bên lớn lớn đó là trung tâm hành chánh công của tỉnh Đồng Tháp nha anh chị. Đó. Đây là trung tâm hành chánh công của tỉnh Đồng Tháp hiện nay. Hiện nay nữa tỉnh mình cũng có chủ trương dời trung tâm hành chánh công về khu vực Cái Bè Cái Lậy anh chị. Chỗ nào chính xác thì chưa, nhưng đó dự định. Nói chung đặt đó là để cho chỗ giữa hai đầu đất nước, cho từ Gò Công Đông hay từ bên Hồng Ngự rồi lại đi lại cho đó thành chỗ giữa trung tâm nha anh chị. Cũng như Tây Ninh hiện giờ chọn Hậu Nghĩa, Đức Hòa, Đức Huệ để làm trung tâm hành chánh công của tỉnh vậy. Đồng Tháp mình cũng như thế, cần phải mở rộng phát triển khu đô thị, đường giãn dân rồi ra mới phát triển kinh tế. Vì trung tâm hành chánh công về tới đâu thì xung quanh đó mà đường xá sẽ mọc lên, kinh tế sẽ phát triển, dân sẽ giàu, đóng thuế nhiều, nước sẽ mạnh nha anh chị. Trung tâm hành chánh công ở đây gửi xe là miễn phí nha anh chị, là gửi xe tự động, tự lấy thẻ quẹt rồi ra cũng lấy thẻ quẹt. Đúng rồi là nó dỡ cổng ra cho chúng ta vô, hoặc là dỡ cổng ra cho chúng ta ra. Cũng có bảo vệ ngồi coi, cũng có camera quay chúng ta, nhưng quét thẻ hoàn toàn tự động nha anh chị.
trung tâm hành chánh công tỉnh Đồng Tháp. Còn trước anh chị là cái vòng xoay đường Hùng Dương với quốc lộ 50. Mấy bên kia là quảng trường nha anh chị. Cung Thiếu Nhi đã giao cho tập đoàn của tỷ phú Phạm Nhật Vượng thì hiện nay đã dời ra hướng đó anh chị. Này quẹo phải là về Gò Công, chợ gạo nha anh chị. Còn quẹo trái là ga Trung Lương đi thành phố Hồ Chí Minh, quốc lộ 1 á. Đây xin mời quý vị cô bác tham quan quảng trường mới của thành phố Mỹ Tho ha. Nay đã thay ra đổi thịt, đã phát triển mở rộng khu đô thị thành phố Mỹ Tho ra nha anh chị. Làm công viên rồi nha anh chị, công viên trồng cây đâu, đường xá rất rộng rất lớn. Đây tối rất là sung túc nha anh chị. Từ nay từ trưa nắng thì người ta sẽ vô quán hết rồi, không còn bán ngoài lề đường nữa. Tối thì mấy bên đường này người ta bán ăn uống rồi bình dân rồi, tập trung chơi rồi. Do phát triển sau thành ra nên người ta làm đường rất là rộng, là những cái công viên cây xanh này, đô thị rồi. Đó là lợi thế của khi mà mở rộng đô thị mà người ta làm sao anh chị. Còn trước đó thì có nhà dân chen chúc rồi làm giải tỏa đền bù rất là khó khăn, tốn kém. Còn nhà nước mở mới thì rất là dễ. Còn trung tâm hành chánh công thì lúc nào cũng người dân cần hết á, thành ra xung quanh đó lúc nào cũng đông dân cư đó, không có sợ vắng vẻ. Chỗ đó là bất cứ người nào không muốn cũng phải cần tới, người nào cũng phải đến đó để làm thủ tục hồ sơ giấy tờ. Trung tâm văn hóa tổ chức sự kiện tỉnh Đồng Tháp anh chị, làm rất là lớn. Trung tâm văn hóa tổ chức sự kiện tỉnh Đồng Tháp. Quảng trường còn đất trống nhưng mà sau này sẽ còn mở rộng, còn sẽ cấp những cái trung tâm của cơ quan của nhà nước nữa nha anh chị. Kèm theo đó có thể là xen kẽ những khu nhà dân cư cao cấp. Đây, đài truyền hình tỉnh Đồng Tháp về đây anh chị. Đài báo và phát thanh truyền hình tỉnh Đồng Tháp. Nhà nước đang làm bờ kè anh chị. Mới đây mấy xe cặp kênh thành ra làm bờ kè, làm cây trồng, sau này tối khu vực này rất là đông anh chị. Ban ngày nắng thành ra còn thời chắc tối chỗ này tập trung vui chơi giải trí, người dân rất là đông. Gia đình hay chở con em ra đây uống cà phê, chở cho trẻ em nó chơi. Công trình đang làm anh chị, đang làm. Đang thi công làm.
trồng mấy cái sau này chưa lớn á, lâu lớn. Đây nhà nước đang làm về khu dân cư An Hòa chưa xong anh chị. Trồng những cây phượng có bông rất là đẹp, đó mùa hè nên trổ bông. Phượng nở ve kêu là mùa hè đến là học sinh nghỉ anh chị. Thời học sinh là thấy phượng nở ve kêu là mừng lắm, vì được nghỉ hè đi chơi hết anh chị. Nhiều trò chơi dân gian ngày xưa mà bây giờ không còn nữa, giờ là đa số lên điện thoại chơi game hoặc là học hỏi rồi trên đó rất là nhiều, chứ không có trò chơi mà búng thung, thải đá, nhảy dây và tắm sông rồi không còn nữa anh chị. Đó là chơi dân gian đó, người ta đánh tổng rồi chụp nhiều khi mà trúng rồi mới sưng đầu á, mà người ta vẫn chơi vì không có còn gì trò chơi nào để chơi hết chị. Còn bây giờ quá nhiều cái chơi luôn, thành ra giờ phụ huynh hay đưa con em quay lại những trò chơi cũ ngày xưa chứ mà tốt, chứ để học sinh nít nhỏ nó không biết, nó vô điện thoại nó chơi game không, nó ảnh hưởng tới mắt của trẻ nhỏ cũng như ảnh hưởng tới quá trình phát triển của trẻ nhỏ. Cũng cho chơi nhưng mà cho chơi hạn chế nha anh chị, cũng không nên cấm hết. Cái thời đại công nghệ phải biết được cái điện thoại cách sử dụng nó như thế nào, cũng phải biết chơi game này nọ, nhưng mà hạn chế, kiểm soát, tầm kiểm soát nha anh chị. Không nên cấm tuyệt đối, nó cũng không tốt nha anh chị. Mình cũng phải linh hoạt quyển chuyển chút xíu. Đây là quảng trường thành phố Mỹ Tho, tỉnh Đồng Tháp bây giờ nha anh chị. Cảm ơn quý anh chị cô bác đã xem kênh.